các bạn. Today I'm going to show you a stand-up comedy clip, very short, only 40 seconds long. The stand-up comedian's name is Phương Nam, and this is his performance in Hanoi. The link to the full video is in the description box if you're interested to watch more. In this bit, he talks about how his mum used to yell at him. He gives us two phrases that his mum used to yell at him. See if you can pick out the two phrases. There will be no English subtitles, but don't worry, I'll walk you through this afterwards. Người Việt Nam mình, em nghĩ là có một cái tính rất là kỳ, đó là tính tự nhục. Nhất là mẹ em. Thằng chó đẻ. Ai đẻ? Repeat after me, ai đẻ? Xong lâu chứ. Tao đập chết mẹ mày. Thôi đừng có tự tử. Ba em siêu hùa luôn. Tao đập chết mẹ mày. Ôi dạ mời. Okay, the two phrases that his mum uses are thằng chó đẻ. Thằng chó đẻ. Literally, boy, dog, born. English equivalent. Tao đập chết mẹ mày. Tao đập chết mẹ mày. Literally, I beat dead mother you. This expression basically means I'm going to beat you up, but it's usually used not as a genuine threat of violence, but as an expression of anger or annoyance. A bit like in English, someone might say, I'm going to kill you. Now, one interesting element in this phrase is the word mẹ. It is used as a curse word in Vietnamese, and that's what it's doing here. But it makes the phrase a bit ambiguous. Does it mean I'm going to beat you up? Or does it mean I'm going to beat your mother up? Now let's watch again, and this time see if you can pick out how does he respond to his mother when she used those two phrases. Người Việt Nam mình, em nghĩ là có một cái tính rất là kỳ, đó là tính tự nhục. Nhất là mẹ em. Thằng chó đẻ. Ai đẻ? Repeat after me, ai đẻ? Xong lâu chứ. Tao đập chết mẹ mày. Thôi đừng có tự tử. Ba em siêu hùa luôn. Tao đập chết mẹ mày. Ôi dạ mời. So his response to thằng chó đẻ is ai đẻ? Who's the dog? So he's pointing out that if he was born of a dog, the dog must be his mother. To tao đập chết mẹ mày, he responds, thôi đừng có tự tử. Nah, don't kill yourself. As we discussed before, the mẹ in the expression tao đập chết mẹ mày makes it possible to interpret it as I'm going to beat your mother up. So that's how the comedian chooses to interpret it. Thôi đừng có tự tử. Nah, don't kill yourself. So when his dad goes along with his mum and said, tao đập chết mẹ mày, his response is, oh, dạ mời. Oh, please, beat her. So all this supports what he said in the beginning of the bit. Người Việt Nam mình, em
Em nghĩ là có một cái tính rất là kỳ, đó là tính tự nhục, nhất là mẹ em. Okay, now let's watch this bit one more time. Người Việt Nam mình, em nghĩ là có một cái tính rất là kỳ, đó là tính tự nhục, nhất là mẹ em. Thằng chó đẻ. Ai đẻ? Repeat after me, ai đẻ? Xong lâu lâu chứ, tao đập chết mẹ mày. Thôi đừng có tự tử. Ba em siêu hồ luôn, tao đập chết mẹ mày. Ôi dạ mời. Các bạn có thấy cái clip này mắc cười không? Do you find this clip funny? Here's one interesting fact for you. Let's read some comments about his performance first. Người Hà Nội khó tính trong chuyện hài mà anh làm được như vậy là thực sự rất xuất sắc rồi ạ. Diễn hài độc thoại ở Hà Nội là cũng dũng cảm đó, nhưng mà thành công. Ra Hà Nội diễn làm khán giả cười được là rất giỏi rồi, vì khác biệt văn hóa. The interesting fact is, Phương Nam is from Saigon, and as you see in this clip, the Hanoi audience laughed. It is well known that the South and the North have very different styles of humor, and therefore it's not easy for a Southern comedian to make the Northern audiences laugh. But this comedian, Phương Nam, managed it. Cảm ơn các bạn đã xem và Annie hẹn gặp lại các bạn lần sau ha. You now can study our subscription lessons with our new app. There are a lot of free lessons for you to try us out. Links to download the app are in the description box.